Trời mưa cũng lãng mạn nhỉ. Rồi ôi khiếp, chưa gì đâu đã gửi tiền rồi à? Lâu lắm rồi ta mới đi làm thuê đấy. Rất là vinh dự khi làm được nhân viên của hành khách bất ngờ trong ngày hôm nay, nhân viên Linh Ly. Ui không biết tí nữa không biết có ai đẹp trai không. Tôi xin một vé đi tuổi thơ, hãy cho tôi xin hạng vé chung thôi, dẫu tháng năm có lớn thêm thật rồi, sẽ đến lúc phải nói tạm biệt nơi đây. Tiếc nuối bao ngày thơ của một thời, em có từng mơ mơ những giấc giấc xanh tươi khi kim đồng hồ ngưng ở 4:20. Muốn nói yêu em nhưng trong tim em ngại rằng lỡ em chẳng dám đón nhận, tôi chỉ biết rút lui về sau, cứ lặng yên nhìn em thêm lâu, cất giữ trong tim ghim những kỷ niệm đẹp lại. Nếu nói ra khó thể mất hết tất cả, thôi thì cứ ngu ngơ vậy đi, để mình yêu được em thêm lâu, thêm lâu.